Khi mà chúng ta đi dưới ánh nắng mặt trời một thời gian dài mà không được che chắn gì á, thì cái tia UVA và UVB nó sẽ tàn phá làn da của chúng ta. Nhẹ đó thì da nó sẽ đen sạm lại, nặng hơn thì nó có thể phồng rộp lên. Đó là hiện tượng rám nắng hay còn gọi là cháy nắng. Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 105 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, những chuyến dã ngoại vui xuân trong kỳ nghỉ Tết vừa qua đã cho chúng ta tận hưởng một kỳ nghỉ thật thú vị. Tuy nhiên, do phải di chuyển ngoài trời nhiều nên đã làm cho làn da của chúng ta bị rám nắng, sạm màu. Trong chương trình tuần này, mời các bạn cùng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày để chúng ta hiểu hiện tượng rám nắng hay còn gọi cháy nắng là gì, các biện pháp phòng tránh cũng như phục hồi lại làn da trắng sáng trẻ trung. Mời các bạn cùng theo dõi. Xin kính chào các bạn. Kính thưa các bạn, sau một cái kỳ nghỉ Tết dài với những cái chuyến dã ngoại vui xuân ngoài trời thì làn da của các bạn thường là bị rám nắng và nhẹ đó thì nó để lại những cái vết nám, cái vết sạm màu, nặng hơn thì nó có hiện tượng đỏ rực da lên, sau đó nó xuất hiện những cái nốt phồng rộp lên. Và bình thường thì da nó sẽ được phục hồi sau khoảng thời gian từ 10 ngày đến 2 tuần lễ. Nếu nặng hơn thì cái thời gian nó phục hồi lâu hơn. Và thường thì nó sẽ tự hồi phục mà chúng ta không cần phải can thiệp gì. Tuy nhiên thì các bạn cũng đừng có xem thường cháy nắng vì nó chỉ là một cái vấn đề nhất thời. Khi mà cái thời gian mà tiếp xúc với ánh nắng mặt trời kéo dài thì nó có thể gây đến những cái tình trạng bỏng rát và nó khiến da bị bong phồng rộp lên. Cháy nắng nó còn có thể gây ra những cái hậu quả lâu dài cho làn da của các bạn, chẳng hạn như là nó lão hóa nhanh và nó có thể gây lên những cái nếp nhăn, chúng ta mau chảy xệ cái làn da của chúng ta ra và nó xuất hiện những cái nốt tàn nhang, và nặng hơn nữa thì nó có thể gây ung thư. Vì thế khi mà bị cháy nắng đó thì các bạn cũng cần phải biết cái cách chăm sóc kịp thời cho làn da của các bạn. Bởi vì nếu mà chúng ta không có biết chăm sóc một cách đúng và để cái tổn thương nó lan rộng ra thì đã có nhiều trường hợp phải nhập viện để chúng tôi can thiệp bằng các cái biện pháp chuyên môn thì mới có thể là phục hồi cái làn da lại cho các bạn trắng sáng như ban đầu được. Với cái nội dung đó thì hôm nay chúng tôi mời các bạn tìm hiểu coi cháy nắng là gì và các cái biện pháp khắc phục cái tình trạng cháy nắng này ra sao. Đầu tiên chúng ta đi tìm hiểu cháy nắng là gì, hay là chúng ta thường gọi là bị rạn nắng. Các bạn đã biết rằng khi mà chúng ta đi ở dưới ánh nắng mặt trời một thời gian dài và chúng ta phơi cái bề mặt da của chúng ta trực tiếp với ánh nắng mặt trời mà không có được che chắn gì thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng phản ứng da. Ban đầu thì cái phản ứng viêm đó nó đỏ rực lên và sau thì nó bong chóc cái làn da của chúng ta ra. Và cái nguyên nhân như các bạn đã biết đó, thì nó là cái phản xạ của làn da đối với cái ánh sáng mặt trời, và đó chính là cái bức xạ cực tím hay người ta còn gọi là cái tia UV các bạn. Và cái tia UV này thì nó phản ứng trực tiếp, nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái lớp biểu bì, cái lớp thượng bì làn da của các bạn. Và cái nguyên nhân nào nó gây tổn thương thì các bạn đã biết là khi mà cơ thể, cái làn da của chúng ta tiếp xúc với ánh nắng mặt trời thì cái phản xạ tự nhiên là ở bên dưới cái lớp thượng bì của các bạn nó có một cái các cái tuyến nó tiết ra một cái chất gọi là chất melanin. Thì đây là một cái loại sắc tố nó quy định cái làn da của các bạn, và có những người da vàng, da màu hoặc là những người da trắng. Nếu mà càng nhiều sắc tố thì cái màu da của cái chủng tộc đó nó càng sậm màu hơn. Thì chính cái sắc tố melanin này nó phản ứng lại với lại cái tác động của tia nắng mặt trời, nó tạo thành một cái lớp màng bảo vệ, và cái lớp melanin này người ta còn gọi là cái hắc tố, tức là cái lớp sắc tố màu đen đó các bạn, nó bảo vệ cơ thể của chúng ta, mà ở đây là nó bảo vệ cái làn da khỏi các cái tia cực tím nó tấn công vào. Và khi mà cái thời gian tiếp xúc kéo dài và liên tục với cái cường độ cao
thì cái lượng lên melanin này nó không tiết ra đủ, nó làm cho tạo thành một cái phản ứng khác nữa là cái phản ứng tách rời cái lớp thượng bì của cái làn da của chúng ta. Chính vì vậy mà nó xảy ra cái hiện tượng phồng rộp lên, đó là cái phản xạ tự nhiên để bảo vệ cái làn da của các bạn. Đối với những người mà có ít sắc tố melanin thì việc tiếp xúc với lại các ánh sáng mặt trời kéo dài mà không có các cái biện pháp bảo vệ thì khiến các cái tế bào da nó bị sưng đỏ, phồng rộp lên và nó gây ra cái hiện tượng cháy nắng. Thì đó là các cái khái niệm cơ bản nhất về hiện tượng cháy nắng hay là rộp da lên dưới ánh nắng mặt trời là gì. Thì như các bạn đã biết cái người da màu nhất là các cái người mà ở cái châu Phi chẳng hạn thì da họ đen như vậy, chứng tỏ là họ có rất nhiều melanin. Chính vì vậy mà những cái người này thì họ đi ra nắng, họ ít bị những cái tổn thương do cái tia ánh nắng mặt trời nó tác động vào. Ngoài ra thì những cái người da màu họ cũng ít bị ung thư da hơn là những cái người da trắng các bạn. Đó là những cái đặc thù của từng chủng tộc một. Những cái người da trắng đó, thì họ ít cái lớp hắc tố melanin, cho nên là nó không có cái lớp bảo vệ cái lớp da của họ, cho nên là họ dễ bị tác động xấu, các tác động tiêu cực của ánh nắng mặt trời, và một trong những cái tác động tiêu cực đó là gây ung thư da các bạn. Và các bạn biết rằng là khi mà chúng ta tiếp xúc với ánh nắng mặt trời đó, mà nếu mà chúng ta tiếp xúc từ từ thôi, mỗi ngày một ít thôi, thì cái làn da của chúng ta nó sản xuất đủ cái lượng melanin cần thiết để nó bảo vệ da. Cho nên là nếu mà chúng ta phải làm việc ngoài trời thì những người đó thường là có cái da sậm màu hơn. Nhưng mà nếu mà chúng ta tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời một thời gian ngắn nhưng mà ở một cái cường độ cao thì cơ thể lúc đó nó không có đủ thời gian để nó sản xuất ra đủ cái lượng melanin cần thiết để nó bảo vệ cái làn da. Cho nên là như hồi nãy tôi nói đó là nó phải phản ứng tự vệ để nó bảo vệ cái lớp da của chúng ta bằng cách là nó có một cái cơ chế đặc biệt là nó tự tách rời cái lớp tế bào sừng ra để nó bảo vệ cái lớp tế bào đáy ở bên dưới, nó làm cho da phồng rộp lên. Thì đó là cũng là cái hiện tượng chúng ta gọi là hiện tượng là cháy nắng hay là bỏng nắng. Có những trường hợp mà nó phồng lên nhìn giống như là chúng ta bị phỏng nước sôi vậy các bạn. Và nếu mà chúng ta tiếp xúc với cái tia cực tím là UVA hoặc UVB trong khoảng từ 6 giờ thì da nó đã bắt đầu có các cái biểu hiện cháy nắng rồi. Và cái dấu hiệu này nó rõ ràng hơn sau cái khoảng thời gian từ 12 đến 24 tiếng thì chúng ta sẽ thấy rằng những cái tổn thương nó hiện rõ ở bên dưới cái lớp da của chúng ta. Thì đó là cái khái niệm về cháy nắng là gì. Vấn đề thứ hai là cái nguyên nhân tại sao ánh nắng mặt trời lại khiến cho làn da của chúng ta bị cháy nắng. Thì như hồi nãy tôi phân tích đó, thì cái nguyên nhân chính nó làm cho da của chúng ta cháy nắng, lột da lên, sạm đen lại là do chúng ta tiếp xúc với ánh nắng mặt trời quá nhiều mà không được che chắn gì, không có cái gì bảo vệ da, đặc biệt là những cái ngày mà nắng nóng vào mùa hè chẳng hạn, hoặc là ở những cái nơi vùng biển chẳng hạn, thì ánh sáng nó rất gắt và nó sẽ tăng cái nguy cơ làm cho chúng ta bị cháy nắng. Thì các bạn đã biết hai cái tia chủ yếu để nó tàn phá cái lớp da của chúng ta đó là tia cực tím UVA và UVB. Khi mà tiếp xúc với các cái tia này thì cái tia UVB đó thì nó có tác động trực tiếp đến cái lớp thượng bì, nó làm cho cái lớp thượng bì nó tăng tiết sắc tố melanin, nó làm cho da sạm lại, nó có cái màu nâu đen. Đồng thời đây cũng là cái tác nhân mà nó gây phỏng bỏng rát da, thậm chí là nó có thể tổn thương sâu ở bên dưới xuống cái lớp tế bào đáy. Và cũng chính cái tia UVB này nó có thể là gây giảm hệ miễn dịch và nó có thể gây ung thư da, là chính là cái tia UVB. Còn cái tia UVA thì với một cái bước sóng cao hơn, và cái tia UV3 này thì xin lỗi quý vị, cái tia UVA này nó có khả năng xuyên qua cái lớp thượng bì, nó tấn công vào các cái cấu trúc nền của da, nó khiến cho các cái sợi collagen và cái elastin này nó bị tổn thương, và nó cũng làm cho da bị lão hóa sớm và xuất hiện những cái nếp nhăn
cái vết nám ở trên da chính là cái tia UVA này. Thì đó là hai cái tia chính mà nó làm tổn thương da của chúng ta. Ngoài ra thì nó còn có một số các cái yếu tố nguy cơ khác nữa nó làm cho chúng ta dễ bị cháy nắng. Đó là những cái người có cái làn da sáng, thì thường là những cái người da trắng họ dễ bị cháy nắng hơn là những cái người da màu. Hoặc là chúng ta sinh sống hay đi du lịch ở những cái vùng mà nó có khí hậu nắng nóng, có nhiều ánh mặt trời như là ở các cái quốc gia vùng xích đạo chẳng hạn, hoặc là chúng ta đi du lịch ở những cái nơi ven biển, chúng ta đi tắm biển chẳng hạn, thì nó dễ bị phỏng da, dễ bị rám nắng hơn là chúng ta đi làm việc ở những cái nơi mà nó có khí hậu ôn hòa hơn. Hoặc là đối với những cái người mà họ phải làm việc thường xuyên ở dưới cái ánh nắng mặt trời, như công nhân ở ngoài công trường chẳng hạn. Ngoài ra thì còn một số các cái loại thuốc nó cũng có thể làm tăng cái khả năng bắt nắng da, nó làm cho cái da của chúng ta dễ bị phỏng rộp, dễ bị cháy nắng khi mà chúng ta sử dụng cái thuốc đó mà chúng ta đi ra ngoài nắng mặt trời. Ví dụ như là các cái nhóm quinolone chẳng hạn, như là các cái thuốc thông thường mà quý vị hay biết đó là ciprofloxacin hay là tetracycline. Các bạn thường nghe thấy cái tên này rất là quen thuộc, và những cái thuốc này thì chúng ta cũng vẫn thường xài. Cho nên là khi mà chúng ta dùng những cái thuốc này mà chúng ta đi ra ngoài ánh nắng mặt trời thì nó rất dễ bắt nắng nha các bạn. Hoặc là ngay cả những cái thuốc mà chúng ta dùng để trị nám, trị mụn chẳng hạn, như là các cái dẫn xuất của vitamin A như là retinoid chẳng hạn, thì đó là một cái loại thuốc hỗ trợ cho da để mau phục hồi, chống lão hóa, trị mụn. Nhưng mà nếu mà khi mà chúng ta dùng nó mà chúng ta đi ra ngoài ánh nắng mặt trời thì rất là dễ bị tổn thương da nha các bạn. Ngoài ra thì các cái thuốc giảm đau non steroid như là ibuprofen, những cái thuốc giảm đau meloxicam chẳng hạn, thì nó cũng làm cho tăng cái mức độ bắt nắng của da chúng ta. Hoặc là một cái loại thuốc rất thông dụng là cái thuốc sổ mũi đó các bạn, cái thuốc mà cetirizine đó các bạn thường mua ở ngoài các cái tiệm thuốc. Đó là cái nhóm histamine H1, nó cũng làm cho tăng cái độ nhạy của da với ánh nắng mặt trời, cho nên là đó cũng là những cái nguyên nhân nó làm cho da dễ bị tổn thương hơn. Thì đó là những cái nguyên nhân. Còn cái biểu hiện khi mà chúng ta ra ngoài tiếp xúc với ánh nắng mặt trời mà chúng ta bị cháy nắng, rám nắng thì nó có những cái biểu hiện gì? Thứ nhất là chúng ta cảm thấy da bị nóng rát, bị đỏ lên, là cái tình trạng mà cái lớp hàng rào bảo vệ phòng thủ cái lớp da của chúng ta nó bị tổn thương, các cái mạch máu nó giãn ra dưới da, và lúc đó thì cái dịch và các cái yếu tố viêm khác nó thoát mạch, nó đi vào cái tổ chức của da, nó gây cho da phồng rộp lên và chúng ta có cảm giác đỏ rát, chính là do cái hàng rào phòng thủ này nó bị tổn thương. Và ngoài ra thì da nó không có đều màu, những cái chỗ nào mà được che chắn thì nó sáng, còn những cái chỗ nào mà trực tiếp phơi ra ánh nắng mặt trời thì chúng ta thấy nó có một cái làn ranh rõ ràng, nó không có đều màu. Và đây chính là cái tác động của tia UVA, nó làm kích thích sản sinh các melanin, nó làm cho da của các bạn nơi thì tiếp xúc nhiều thì nó sậm màu hơn là những cái nơi mà nó được che chắn. Rồi một cái biểu hiện khác nữa là da của chúng ta bị khô sạm lại, do các cái tế bào keratin là cái lớp bị sừng hóa đó, da nó trở nên là nó khô hơn, nó dày hơn và nó cũng dễ bị bong tróc hơn. Ngoài ra nó còn xuất hiện những cái nếp nhăn, thì cái tác động từ cái tia cực tím nó khiến cho các cái sợi collagen và cái sợi elastin ở trong da nó bị phá hủy, và nó làm cho cái quá trình bị lão hóa được diễn ra nhanh hơn. Và ngoài ra chúng ta còn có thể thấy là có những cái mụn rộp nước lên nếu mà nó bị tổn thương nặng nề hơn. Ngoài ra thì nếu mà cái mụn nước đó, cái phỏng nước đó mà nó bị vỡ ra thì nó cũng có thể bị nhiễm trùng và nó có thể sưng phù lên. Thì đó là những cái biến chứng rất là nguy hiểm khi mà chúng ta bị tổn thương nhiều, bị cháy nắng dưới cái ánh nắng mặt trời một thời gian dài. Thì khi mà chúng ta bị cháy nắng như vậy thì bao lâu thì da nó có thể hồi phục được? Thì các bạn đã biết đã từng có lần các bạn đi sinh hoạt ở ngoài trời và về thì các bạn thấy là da các bạn nó sạm đen lại. Thì theo cái sinh lý bình thường của da
thì nó mỗi một chu kỳ mà nó thay thế cái lớp tế bào sừng đó thì nó mất khoảng 28 ngày. Thì như vậy đó là tùy thuộc vào cái mức độ tổn thương mà nó có những cái thời gian để nó hồi phục. Nếu mà bị cháy nắng nhẹ thôi thì chúng ta về nghỉ ngơi 3-4 ngày thì nó đã có thể hồi phục rồi. Nếu mà nó tổn thương sâu hơn, nó cháy nắng ở cái mức độ mà sâu hơn một chút nữa thì cái thời gian nó kéo dài hơn, từ 7 đến 10 ngày nó mới có thể là trở lại cái trạng thái ban đầu. Nếu mà nó tổn thương sâu hơn nữa, nó phồng rộp lên thì nó có thể kéo dài tới 2-3 tuần lễ thì nó mới có thể hồi phục được. Và đã có những trường hợp mà nó tổn thương sâu hơn, nó phồng rộp nước lên thì phải nhập viện để chúng tôi can thiệp bằng những cái biện pháp y tế chuyên sâu thì mới có thể giúp đỡ cho làn da của các bạn mau trở về cái trạng thái ban đầu. Đó là những cái thời gian mà da của chúng ta có thể hồi phục kể từ khi mà nó bị tổn thương dưới ánh nắng mặt trời. Thì như vậy đó thì nếu mà chúng ta để tự nhiên mà với cái vấn đề mà da của chúng ta nó bị cháy nắng nhẹ, nó bị tổn thương nhẹ thì chúng ta không phải làm một cái động tác nào hết. Thì theo cái chu kỳ sinh lý 28 ngày thì làn da ở bên ngoài đó, cái lớp thượng bì nó sẽ được rụng bỏ đi và nó sẽ tái tạo một cái làn da mới, thì lúc đó là sẽ trở về bình thường. Tuy nhiên nếu mà để thời gian như vậy thì nó ảnh hưởng tới thẩm mỹ của chúng ta, ảnh hưởng tới sức khỏe của chúng ta, cho nên chúng ta phải có các cái biện pháp để chúng ta xử trí, chúng ta điều trị tại nhà để giúp cho làn da của chúng ta phục hồi nhanh hơn. Thì nó có một số các cái biện pháp sau đây để giúp đỡ cho các bạn có thể tự hồi phục được làn da của mình. Và cũng xin mở ngoặc để cho các quý vị biết rằng hiện nay đó thì ở trên thị trường có rất là nhiều các cái loại mỹ phẩm để mà hỗ trợ cho làn da của các bạn phục hồi cái tình trạng bị cháy nắng như thế này. Tuy nhiên thì ở trên thị trường hiện nay như các bạn biết đó, những cái loại mỹ phẩm thì nó có rất là nhiều loại, chúng ta không biết được cái nguồn gốc của nó từ đâu, rồi chất lượng nó như thế nào. Chúng ta rất là bối rối về vấn đề mà các cái chất lượng của các cái mỹ phẩm chăm sóc da. Kể cả khi mà các bạn có nhiều tiền, các bạn cũng rất là băn khoăn không biết là mua ở đâu để có được những cái hàng chất lượng. Thì ngay cả một số nước châu Âu, ở Mỹ cũng vậy các bạn, người ta đang là có một cái phong trào trở về với thiên nhiên, trở về với những cái loại dược thảo để chúng ta hỗ trợ cho làn da của chúng ta. Thì chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn một số các cái phương pháp mà chủ yếu là dựa vào các cái loại thảo dược có sẵn ở Việt Nam chúng ta, và chúng ta rất là dễ dàng sử dụng và nó an toàn cho cơ thể của các bạn, cũng như là an toàn đối với làn da, không có tốn tiền nhiều mà chúng ta lại tránh được những cái tác hại rất là nguy hiểm nếu mà chúng ta chẳng may mua phải những cái loại mỹ phẩm không có nguồn gốc rõ ràng, không có đúng chất lượng các bạn. Thì sau đây là một số các cái biện pháp để tư vấn cho các bạn, để các bạn có thể chăm sóc làn da của các bạn khi mà các bạn bị cháy nắng như vậy. Thì việc đầu tiên là khi mà chúng ta bị cháy nắng như vậy thì chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi cái nơi có ánh nắng mặt trời và chúng ta làm dịu da bằng nước mát. Thì đây là một việc làm rất là cần thiết để cho nó giảm bớt cái nhiệt độ của da. Thì khi mà nó có dấu hiệu bị cháy nắng như vậy thì chúng ta phải ngừng tiếp xúc với ánh nắng mặt trời và chúng ta đắp mát cho da bằng cách là chúng ta dùng khăn lạnh, hoặc là chúng ta dùng đá lạnh, nhưng mà chúng ta phải bọc lại bằng một cái khăn để cho nó không có tiếp xúc trực tiếp với da, bởi vì nó mà lạnh quá nó lại làm tổn thương da, nên là chúng ta phải bọc lại bằng một cái khăn bông, rồi chúng ta chườm lên cái làn da của chúng ta. Thì với một cái cách như thế này thì các bạn rất là mau loại trừ cái nhiệt mà nó gây tổn thương da, và nó làm cho da của chúng ta mát dịu và hạn chế được cái da nó bị bỏng rát. Đó là cái phương pháp thứ nhất. Cái phương pháp thứ hai là chúng ta ngay lập tức phải cung cấp đủ nước cho cơ thể bằng cách là chúng ta uống nước đầy đủ. Bổ sung nước cho cơ thể đầy đủ cũng là một cái cách để chúng ta làm dịu bớt cái sức nóng của da và tránh cái tình trạng mất nước cho da, đồng thời là để hạn chế cái vấn đề bong tróc cũng như là giúp cho da phục hồi nhanh hơn. Thì chúng ta có thể dùng nước mát, và tốt nhất thì các bạn nên dùng
các cái loại nước ép trái cây. Bởi vì các cái loại nước ép trái cây nó có nhiều các cái loại vitamin như là vitamin A, vitamin C, vitamin E chẳng hạn. Thì những cái loại nước ép này nó vừa bổ sung nước mà vừa cung cấp được các cái dưỡng chất cần thiết cho cơ thể và nó mau tái tạo cái làn da cho các bạn. Phương pháp thứ ba là chúng ta phải giữ ẩm cho da. Thì vấn đề dưỡng ẩm cho da đều đặn mỗi ngày với các cái sản phẩm làm ẩm sâu thì nó chứa các cái thành phần hỗ trợ và nó cũng làm mờ các cái điểm đốm da xỉn màu, nó làm cho da mau trắng lại, giảm được cái dấu hiệu thâm nhiễm của các cái sắc tố melanin. Theo đó thì chúng ta nên chọn lựa một cái kem dưỡng ẩm và mà nó có các thành phần giúp cho phục hồi các cái tổn thương trên da, như là các cái chế phẩm của lô hội, rồi bạc hà hay là trà xanh. Chúng ta dựa vào cái thành phần của nó để chúng ta chọn cho mình một cái chế phẩm phù hợp. Cũng xin nhắc lại là chúng ta tuyệt đối không có được sử dụng các cái sản phẩm nó có chứa cái petroleum hoặc là cái lidocaine. Những cái sản phẩm này nó làm cho chúng ta giảm đau, bớt nóng rát đi, nhưng mà nó lại gây kích ứng và nó làm cho chúng ta cái tình trạng da của chúng ta nó trở nên tồi tệ hơn. Và đặc biệt là khi mà chúng ta mới ở ngoài nắng vào một vài ngày đầu thì cũng xin nhắc các bạn là tuyệt đối các bạn không có được dùng các cái loại kem mà nó có các cái chất làm tẩy tế bào chết nha các bạn. Bởi vì khi mà chúng ta bị cháy nắng như vậy thì da nó đã bong hết cái lớp thượng bì ra rồi, cho nên da chúng ta nó rất là mỏng manh, nó yếu ớt, mà chúng ta lại dùng các cái loại kem mà tẩy tế bào chết thì nó lại càng tổn thương sâu thêm vào cái lớp hạ bì ở dưới da của chúng ta. Cho nên là một cái vấn đề rất quan trọng nhé các bạn là khi mà các bạn bị phỏng nắng, bị rám nắng như vậy thì tuyệt đối các bạn không được dùng các cái loại chế phẩm có các cái chất tẩy tế bào chết nha các bạn. Như vậy thì nó rất là nguy hiểm đối với làn da của các bạn. Các bạn lưu ý cái vấn đề đó. Cái phương pháp thứ tư là chúng ta đắp mặt nạ chữa nắng cho da bằng một số các cái cách đơn giản. Đó là chúng ta đắp các mặt nạ bằng các cái chế phẩm thiên nhiên với các cái nguyên liệu sẵn có. Nó làm cho chúng ta giảm được cái cảm giác khó chịu, mà nó lại còn làm cho chúng ta mau lấy lại cái làn da trắng sáng như ban đầu. Và đó là một trong số các cái loại sau đây. Thứ nhất là cái mặt nạ nha đam các bạn. Cái cây nha đam thì các bạn biết rồi, ngoài để dùng làm thuốc, chúng ta còn dùng nấu canh, hoặc là chúng ta còn ép nước chúng ta uống, rất là bổ dưỡng các bạn. Nha đam thì chúng ta rửa sạch rồi gọt vỏ, lấy cái phần gel ở bên trong nó nhớt nhớt đó các bạn. Chúng ta thoa trực tiếp lên cái vùng da của chúng ta. Thì chúng ta tha như vậy khoảng 10 phút thì chúng ta rửa lại bằng nước sạch. Một ngày chúng ta làm 2 lần như vậy. Còn nếu không nữa thì chúng ta đắp mặt nạ bằng dưa leo cũng được, nhưng mà tốt nhất là bằng nha đam các bạn. Còn nếu không thì chúng ta đắp mặt nạ bằng dưa leo, thì chúng ta cắt những cái khoanh dưa leo từng lát mỏng, rồi chúng ta đắp lên những cái vùng tổn thương thì nó cũng rất là mau phục hồi. Thứ ba là chúng ta đắp mặt nạ bằng cà chua. Thì chúng ta cắt đôi cái quả cà chua ra, rồi chúng ta đắp lên các cái vùng da bị tổn thương. Hoặc là chúng ta kết hợp với lại ép nước đó, chúng ta đắp lên cái vùng dùng gạt đắp lên cái vùng da bị tổn thương cũng rất là tốt các bạn. Ngoài ra thì chúng ta có thể dùng mật ong, hoặc là chúng ta dùng sữa chua để làm mặt nạ đắp lên các cái vùng da tổn thương, cũng rất hữu ích cho vấn đề phục hồi cái làn da của chúng ta bị cháy nắng các bạn. Đó là những cái phương pháp rất đơn giản nhưng cũng rất là hữu dụng, mà ngay cả một số các cái minh tinh màn bạc, các cái hoa hậu bây giờ người ta cũng đang là có cái xu hướng trở về với những cái giá trị cốt lõi của các cái loại thảo dược thiên nhiên. Ở đó nó không có những cái hóa chất làm tổn thương da của chúng ta. Bởi vì nếu mà chúng ta dùng nhiều loại hóa chất, chúng ta lạm dụng nó thì nó bào mòn cái tế bào thượng bì của chúng ta, nó ảnh hưởng xấu đến cái độ bền của da, cái sức dẻo dai của da. Chính vì vậy mà ngày nay người ta đề cao đến các cái giá trị của các cái thảo dược thiên nhiên.
chúng ta cũng trong cái thời gian mà chúng ta điều trị như vậy đó, thì có một vài cái vấn đề cần bổ sung thêm là chúng ta phải tránh nắng tuyệt đối là một điều vô cùng quan trọng khi mà chúng ta điều trị cái bỏng da này, cái rám nắng này. Thì trong suốt cái thời gian điều trị chúng ta tuyệt đối không có được tiếp xúc với nắng mặt trời. Nếu vì lý do nào đó phải đi ra ngoài trời thì chúng ta phải che chắn cho cẩn thận. Ngoài ra chúng ta phải ăn uống đủ chất dinh dưỡng, ăn rau xanh, các cái loại trái cây, rồi uống đủ nước và ngủ đủ giấc thì nó rất là mau phục hồi cái làn da cũng như là mau phục hồi sức khỏe cho các bạn. Thì đó là một số các cái vấn đề đại cương về da bị rám nắng hay là còn gọi là bị cháy nắng do ánh sáng mặt trời, và tôi nêu ra một vài cái phương pháp chăm sóc cơ bản để cho chúng ta có một cái kiến thức nhất định để chăm sóc làn da của chúng ta sớm được phục hồi. Hy vọng là với những cái thông tin trên sẽ giúp ích cho quý vị tự chăm sóc cho làn da của mình tại nhà với các cái phương pháp dựa vào thảo dược an toàn hơn rất nhiều so với các loại mỹ phẩm bán tràn lan mà chưa chắc đã bảo đảm được chất lượng hiện nay ở trên thị trường. Thì nhân dịp năm mới Quý Mão 2023, chúng tôi xin kính chúc quý vị và gia đình quý vị một năm mới an khang thịnh vượng và thành công trong cuộc sống. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về hiện tượng làn da rám nắng và cách chữa trị. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp về sức khỏe của con người. Nhân dịp mùa xuân đã về, phòng khám xin kính chúc quý vị một năm mới an khang và thịnh vượng. Xin kính chào tạm biệt.